Chào các bạn, ở video này tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái cách tẩy lông ở nhà hiệu quả, không đau, không rát. Nguyên liệu của chúng ta ngày hôm nay sẽ có một thìa băng tinh soda, thuốc đánh răng, chúng ta cần thêm một thìa đường. Sau đó các bạn trộn đều hỗn hợp này lên nhé. Sau đấy các bạn trộn đều hỗn hợp lên. Vậy là chúng ta đã có một bát hỗn hợp để tẩy lông như thế này các bạn nhé. Đầu tiên các bạn hãy làm sạch cái vùng cần tẩy lông và sau đó chúng ta cho hỗn hợp này lên. Các bạn để nguyên như thế này 30 phút. Sau 30 phút, các bạn hãy lấy khăn ấm và lau sạch, lau ngược phần lông mọc. Chúc các bạn thành công!